Nên là anh lấy bà xã bảo chỉ cần lấy số lượng nhiều. Dạ. Chứ không có phải là chê ba vậy. 5.000 cũng bán. 5.000 cũng bán nữa. Dân lao động mà. Thậm chí những người mà khó khăn là tới cho luôn. Chứ không có chạy nào gì hết. Dạ rồi, nhà anh Hùng múc cái sườn nè. 2 xin chào cả nhà. Thấy luôn rồi. Ồ vậy hả? Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta đến với Gia Phú Travel. Hiện tại thì Phú đang ở 302 Phạm Văn 2, phường 5, quận Tân Bình. Nên chúng ta sẽ đi ăn một địa điểm cháo rất là nổi tiếng, cháo sườn ông Tạ. Ở đây sẽ có bán trên app là app Now và Baymin nha cả nhà. Rồi thì giá trên app thì chắc chắn là nó sẽ nhỉnh hơn là khi mà chúng ta mua trực tiếp. Bây giờ là 1 giờ trưa, cháo là bán 1 giờ trưa để mình vô tìm hiểu tại sao lại bán ngay cái giờ này, cái giờ qua giờ ăn trưa rồi. Rồi cả nhà đừng quên like, share cũng như là đăng ký để ủng hộ kênh nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ông còn sống dòng mèo mà 120 tuổi. Dạ, thì cũng chia sẻ với nhà cháo sườn ông Tạ không phải là chú tên là Tạ nha, mà là cái này hồi xưa là cái đường ông Tạ. Vậy chú con xương hô chú như thế nào được ạ? Thôi mình xin anh em cho nó vui vẻ. Dạ anh tên gì? Tên Hùng. Dạ anh Hùng. Mình bán ở đây bao nhiêu năm rồi anh Hùng? Nếu mà tính ra thì ở đây thì khoảng mười mấy năm rồi. Dạ. Còn xuất phát ra bà xã bán rồi khoảng hơn 40 năm. Wow. Từ ngày bà gánh xong đi xe đạp, xong mình đi xe Honda. Dạ. Bây giờ tuổi lớn rồi đi không nữa phải vào vỉa hè. Là cái chị đang ở trong không? Không, chị giúp việc thôi. Còn bà xã đó bà lên sau. Dạ. Nấu mệt quá nghỉ rồi trước rồi đó lên. Là hồi xưa là bán đường này luôn hay không? Bán được quận 10. Dạ. Đi vào nói chung trừ thông qua quận 2 Thủ Đức thôi, còn quận 10 quận nhất thông qua quận 10 là chính. Dạ. Quận 5, quận 6, quận 8 rồi đó. Em được biết là mình làm 1 giờ trưa là bắt đầu bán từ 12 giờ. 12 giờ đó hay gì. Kia em kiếm được thông tin em thấy là để 1 giờ bán. Em thắc mắc sao cháo phải bán 1 giờ, cái đó qua giờ ăn trưa rồi. Vậy là 12 giờ bán nha cả nhà. Là nồi cháo nhìn rất là hấp dẫn. Ôi ôi. Cái nồi này là thịt bằm này cả nhà. Đây là sườn. Anh lâu lâu anh sẽ bỏ vào trong cái nồi như vậy đúng không anh? Để em nhờ anh múc cái thịt bằm lên mình coi với nha. Đó. Ồ. Cái đó là cái sốt thịt hay là nó cũng là cháo luôn anh? Không, đây là thịt bằm. Dạ. Thịt bằm anh nấu bằng cách thịt á. Hấp. Dạ. Thanh. Dạ. Tại em thấy có cái sốt nè. Đó là cái nãy em bỏ giá đã dính với đây nè. Đó. Cái thịt nó có cái sốt sệt. Có cái sốt. Ồ. Thôi bao nhiêu con? Nhà ơi. Lâu lâu sẽ có đổ thêm một cái nước này nữa nè. Cái này gọi là nước gì anh? Nước sốt. Tức là cháo thịt bằm là sẽ chỉ là với cái này, múc cái này với cháo. Đó. Một phần cháo thịt bằm mình bán là bao nhiêu? Tùy em bé anh thì nó 15-20 mà 10.000 anh cũng bán nữa. 10.000 bán luôn. Khi 5.000 cũng bán. Dạ. Bây giờ không có tiền nữa, 5.000 cũng bán. Dạ. Bây dạng đa dạng. Dạ. Nhưng mà mua về nó ăn tại chỗ chứ nếu mà 10.000 mua về thì chắc là tính tiền hộp thêm đúng không? Không, cũng vậy. Cũng vậy luôn. Rồi. Bây giờ anh lấy bà xã bảo chỉ cần lấy số lượng nhiều. Dạ. Chứ không có phải là chê ba vậy. 5.000 cũng bán. 5.000 cũng bán nữa. Dân lao động mà. Thậm chí những người mà khó khăn là tới cho luôn. Chứ không có chạy nào gì hết. Dạ rồi, nhà anh Hùng múc cái sườn nè. Ồ, cái cháo nhìn rất là mịn nha cả nhà. Sườn này mình xài sườn non ha. Sườn non đó. Dạ. Dạ, anh múc lên để yên cho mình. Rồi, anh múc cái muỗng anh giữ lại cái nè. Đó, cháo mình đúng không? Wow. Nấu cái này từ mấy giờ anh? Tính ra thời gian nấu khoảng từ 7 giờ sáng. 7 giờ sáng.
tại vì thời gian 3 giờ khuya anh đi chợ, Dạ, 3 giờ khuya đi. về anh lọc thịt anh là anh pha chế, bây giờ 6 giờ mới làm mới mở bật bếp. Dạ. Dạ nó bằng ga công nghiệp mà. Rồi nước sôi một tiếng rồi nước sôi bắt đầu mới vô. Dạ. Mới vô cái khâu này mà Mọi người thấy không? Làm ăn uống á, nói chung là phải chịu dậy sớm, tại vì chợ lúc đó nó xuống những cái thịt mới, thịt tươi á, phải lấy đi cái loại ngon về mình làm. Đó, bán buôn đồ ăn cũng cực khổ đó, không phải thấy ra là có mình là sẽ bằng quậy là bán riêng đúng không ạ? Yeah. Một bình là bao nhiêu ạ? 3.000. 3.000 thôi. Rồi em thấy có trứng bách thảo nữa. Tất cả là 10.000. 10.000 một trứng. Đó. Bách thảo. Như vậy là một tô mà gọi là sườn, trứng bách thảo quẩy là tổng cộng bao nhiêu anh? Nếu tùy theo đơn giá, 40 Dạ. có, 30 có. Dạ. Hồi nãy là giá này là giá thịt bằm, còn giá cháo sườn là 40. Bình thường một tô thôi đúng không? Tô bình thường mà nếu mà sườn không là 25-30. À, sườn không hay đâu? 20 cũng bán nữa. Dạ. Nhưng là cái mặt là một trái là 10.000. Dạ rồi. Còn nửa trái là 5.000. Lát mình ăn một cái chén đầy đủ. 20. Ngày chay mình có nghỉ không? Không. Dạ, bán suốt luôn ha. Nói chung là anh mình sẽ bán ít lại thôi. 20 cháo thịt bằm. Rồi. Hai hộp ha. Đây, bây giờ là cả nhà xem ảnh đổ sườn thêm vô nè. Đó. Cứ nó vơi vơi là mình đổ vô ha anh. Không, để đầy quá chúng ta mình Dạ. để cái sườn cháo nó còn lỏng dễ bốc luôn. À. Đặc quá. Ồ, sụn nè. Rồi, bây giờ chắc là em nhờ anh múc cho em một tô đi. Vừa có sườn non, vừa có này. Bách thảo không? Bách thảo luôn, giờ cho quẩy luôn. Một trứng đi. Dạ rồi, một trứng luôn. Wow. À. Vừa em ăn tô 25 mà vừa muốn sườn non vừa thịt bằm đừng được mà đúng không anh? Đúng rồi. 2 phần chú ơi, mang về. Đó. Quấy luôn, chụp đèn. Chị ăn này lâu chứ chị? Lâu rồi chị. Đó. Ăn hồi còn trẻ cho đến giờ già có con rồi. Vậy là chắc cũng chục năm hả chị? Ngon chứ. Ngon luôn. Quán này bán lâu rồi. Dạ. Cô chú này biết mẹ chị nữa mà. Chị này 40 tuổi hơn rồi. Wow. Không có sườn này. Có sườn mà đúng không anh? Có sườn rồi, nó nằm ở dưới. Bao nhiêu cô? 2 hộp cô. Bao nhiêu mà? Hộp 30. Lấy cho em bé, một hộp em bé, một hộp người lớn. Cái sườn á, hay thịt bằm? Dạ. Một cái bằm, một cái sườn. Ok. Nãy anh như Phú hỏi giờ bán mà Phú chưa có giờ kết thúc là 12 giờ. Trưa là bắt đầu bán tới 10 giờ tối nha cả nhà. Là bây giờ thì Phú đang ngồi ở trong không gian quán, nói chung là không gian quán giống như một cái hẻm nhỏ nhỏ. Ngồi vậy thôi. Xe mình sẽ để ở ngoài hoặc là mọi người có thể ngồi bên quán cà phê. Chúng ta sẽ gọi và cháo bưng qua luôn. Rồi trên bàn chúng ta có nước mắm, sa tế, ớt. Nước mắm nha. Dắt miếng tắc vô, dầm miếng ớt, rồi có tiêu nữa phải không ta? Tiêu tăm. Tăm. Tưởng tiêu. Rớt cái tăm vô còn sườn luôn. Dắt miếng tắc vô. Ấy gì dạ. Trời ơi, ám sát sao hả? Cho nên chua chua. Rồi. Dầm ớt không? Thôi, dầm ớt nó bị dơ, nó bị dơ cái ấy. Đây, bánh quẩy 3.000. Rồi, bỏ vài cái vô. Quên nãy rồi để lên chụp hình nha. Chút chụp lại bạn ơi. Chút chụp lại là chút chụp sao? Mày có ăn không mà chút chụp lại. Rồi, Gia Phú Gia Mèo xin mời cả nhà cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức cháo sườn ông Tà. Thì ở đây có ớt trái nhưng mà Phú khuyên là mình xài ớt trái nha. Cái hũ sa tế này nó kỳ kỳ cho nên mình không có xài.
Đó, sườn nè. Sườn bông. Đó, sườn ngon nè. Quá trời. Ồ, cái này thịt bằm nha. Thịt bằm nó thành một khối. Để Phú thử cái sốt này xem. Thơm quá. Trời ơi. Thịt nó thành một khối, ăn nó vẫn nó ngọt. Vẫn. Cái sốt này là sốt gì không biết, mình cảm nhận nó hình như nó có một chút xíu dầu mè thì phải. Wow, cái cháo nó mịn thiệt cả nha. À. Thì cháo vẫn có một chút xíu ngọt ngọt nha của cái xương thịt đó. Ở đây cũng thấy hơi thiếu là anh không có cái gừng bỏ trong nước mắm để mà chấm, và cho thêm vô tô cháo để nó dậy thêm mùi, ăn nó nóng hơn. Rất ngon. Cái này mọi người mua về cho con nít ăn ngon, cái cháo thịt bằm á, sườn. Sườn nó mềm mà nó rụt ra luôn á, rồi mà thì cả nhà cũng có để ý thấy là anh bỏ sườn vào trong cái nồi thì ít nhiều nó cũng sẽ bị những cái xương nhỏ nhỏ nó lẫn trong cháo, nên mọi người nhai cẩn thận nha. Đúng là nên có thêm gừng, nó có cái vị ấy không, nó sẽ kích thích hơn. Hơi tiếc quẩy thấy không có bị gắt dầu. Đây, chân bách thảo định ăn nửa trứng thôi, anh gợi ý một trứng thôi ăn luôn. Như vậy là một tô cháo sườn sẽ có giá dao động là từ 20.000 cũng có nha. Mình lấy mức giá điểm là 20 đi, cái 25.000 đổ lên là cháo sườn không. Đây, một miếng trứng bát thảo với cháo. Cái trứng bát thảo ở đây nó sẽ có cái vị là cái phần đen á, nó sẽ không có giống như ăn như xin xa nhiều lắm, nó sẽ mềm hơn. Mình thì thích nó có cái độ sật một tí xíu hơn. Cái trứng này nó sẽ hơi gọi sao ta, mình dùng cái từ sao ta, mềm mịn, nó dạng nó nhầy ra. Tôi xin phép chan nước mắm vô nha, chứ cái này mà chấm vô thì nó sẽ tày quầy cái chén nước mắm. Chọn ra ăn nhẹ nhàng vậy chứ con này là nó cũng ngon, nhẹ nhàng nhưng mà no. Bỏ nước mắm vô cái là nó nồng nàn liền. Chất lượng, cháu nói chất lượng. Ai từng là ai đã và đang là gọi là sao ta, tín đồ của cháo sườn ông Tạ, hãy cho tụi mình bình luận ở phía dưới nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Ok, lần trước thì ở Bình Thạnh có một tiệm cháo, ở đó thì vừa có sườn vừa có lòng. Thì ở đây ở Tân Bình thì lại có một cái bán là cháo sườn cho những ai mà như là chúng ta cảm thấy ăn không tiêu, chúng ta mua cháo ăn nhẹ nhàng và có thể mua cho trẻ em về để ăn ha cả nhà. Thì ở đây cùng nãy Phú cũng chia sẻ, tại vì do mình ăn thường mình thích có gừng một tí xíu thì nó thơm. Do tại vì cháo sườn thì không thể nào mà có gừng được, đa phần á gừng thường ở có, nhưng là bán nó có lòng á thì gừng nó mới đi kèm đó. Hương vị cháo ở đây mình thấy là anh bán với mức giá rất là dễ, mua từ 20.000 và cái thịt ăn á ngọt, ăn trong cái cháo nấu mịn nữa,
nó chỉ bị một cái chiều là hồi nãy Hữu có nói cả nhà là cái hũ sa tế á, không biết là do là như thế nào, nó có cái mùi hắc hắc nó hơi khó chịu, thì mọi người ăn trái ớt tươi vậy thôi. Thì mình cũng có nói anh luôn rồi. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn tiếp nha.